Xin chào mọi người đã quay trở lại với Keyboard Game. Sau bao nhiêu ngày vắng bóng thì hôm nay mình đã xuất hiện trở lại với một đơn hàng của Đại Việt Kỳ Nhân. Đây là một điều khiến cho mình có động lực quay trở lại sau bao nhiêu ngày ốm liệt giường luôn ý. Thời tiết này thực sự là quá là khó chịu với những người không có người yêu, đặc biệt là không có người yêu lâu năm như mình. Thực ra là mình vẫn đang ốm, nhưng mà bởi vì là có đơn của Đại Việt Kỳ Nhân nên là mình cho dù ốm lấy cũng phải dậy. Với một bộ card của Đại Việt Kỳ Nhân siêu dày với 100 thẻ bài rất là xinh. Quay điều đặc biệt trong đơn hàng này là có một bộ card này, một lịch để bàn và một tập bao lì xì. Và điều đặc biệt nhất, Đại Việt Kỳ Nhân rất là dễ thương, có một card cảm ơn bạn đã theo dõi và ủng hộ sản phẩm của dự án. Hy vọng mỗi sản phẩm đều khiến cho các bạn yêu thích lịch sử hơn. Tất nhiên rồi, dễ thương như này cơ mà. Nếu có bất cứ góp ý nào, bạn vui lòng quét mã và để lại lời nhắn cho chúng mình nhé. Đây sẽ là nguồn lực lớn lao để các sản phẩm tiếp theo của dự án được hoàn thiện hơn. Ok, vậy thì mọi người còn xem theo gì mà không ủng hộ cho dự án này, một dự án siêu siêu ý nghĩa. Tất nhiên là những sản phẩm này của Đại Việt Kỳ Nhân đã có trên TikTok Shop, trên sàn Shopee và có thể order trực tiếp ở trên fanpage. Và bây giờ mình cùng unbox từng thứ một. Đầu tiên là về card Đại Việt Kỳ Nhân. Cái lần tham dự Board Game Fest ở Hà Nội vừa rồi thì mình cũng có được chơi thử qua hai bộ khác nhau. Đó chính là một bộ phiên bản bé xíu xíu như này rất là dễ thương và có thể mang đi, dễ dàng mang đi. Còn có một bộ đặc biệt hơn, đó chính là phiên bản nó to hơn. Hình như bộ đấy là bộ nâng cao, bởi vì là đấy là mình cũng không được chơi rất là nhiều. Tại sao mỗi lần mình unbox đều khó khăn nhỉ? Ok. Ở đây sẽ có một hướng dẫn chơi nho nhỏ, bao gồm lời giới thiệu nè, thành phần của bộ bài, số lượng người chơi, hướng dẫn chơi. Hóa ra là giấy mặt này nó có hai màu khác nhau, một loại chữ màu vàng và một loại chữ màu trắng hả? Là để phân biệt giữa thẻ in hình nhân vật và thẻ in thông tin nhân vật. Và hoa văn rất là đậm cái bản sắc văn hóa của Việt Nam. Trong những cái tấm thẻ này thì sẽ có tên này, năm sinh năm mất nè, và những cái thông tin và những điển tích điển cố quen thuộc và nổi bật trong cuộc đời của người đó. Có một điểm mình khá là ấn tượng với những cái họa tiết, những cái hình vẽ minh họa của dự án này, đấy chính là họ vẽ cái nhân vật lịch sử nào ấy thì đều chú trọng đến thời kỳ của cái giai đoạn lịch sử đấy. Tức là những cái hình minh họa này, từ trang phục này đến họa tiết đằng sau này, đều thể hiện được người đó ở thời đại nào. Ví dụ như là Thái hậu Từ Dụ, Nguyễn Ánh. Và thậm chí là các bạn nhớ được một vài cái điển tích liên quan ấy thì cũng có thể đoán luôn ra được nhờ vào cái tranh vẽ mà không cần đọc thông tin. Bởi vì nó thể hiện được cả những cái nét tính cách hay như là một số đặc điểm về ngoại hình, và thể hiện cả cái tính cách như này. Ví dụ như là Cao Bá Quát nhìn là thấy ngông, siêu ngông. Này chị của báo nhà. Nữ tướng Bùi Thị Xuân. Đây, một người con gái cải nam trang để đi thi. Rất là dễ để mà đoán được. Nếu như các bạn có thể nhớ thì người ta chỉ cần đọc lên một cái là các bạn đã thể chọn trò chơi này cũng thể chơi như thế được. Đây, Lê Thái Tổ và câu chuyện Hồ Hoàn Kiếm, Hồ Gươm. Nguyễn Xí và đàn chó của anh ấy. Trời ơi, như một cái giai thoại. Nguyễn Trích. Đặc biệt là nhân vật Mạc Đĩnh Chi với tất cả những nhân vật khác ấy, mọi người có thể để ý là nước da của nhân vật Mạc Đĩnh Chi đã được gần như là làm đậm hẳn xuống. Xong rồi là câu bài phú Hoa Xuân Tiếng Ngọc của ông ấy. Mình có thể thấy là dự án này tìm hiểu rất kỹ về lịch sử, về những điển tích, những cái kể cả những giai thoại điển hình của nhân vật lịch sử đó, kết hợp với những nét văn hóa đặc sắc của thời kỳ giai đoạn mà người ta sống. Vậy nên là đây là một cái điều mà mình rất là thích của Đại Việt Kỳ Nhân. Hy vọng mọi người có thể trân trọng. Tiếp theo là đến lì xì. Lì xì phong cách đóng gói rất là truyền thống, sử dụng giấy
100% giấy gói, không hề có bất kỳ một thứ gọi là keo dán hay là băng dính gì cả, 100% giấy gói. Mà màu giấy cũng rất là truyền thống nha, mình thích siêu thích cái kiểu gói như thế này, cảm giác như mình vừa đi bốc thuốc. Nhưng mà đến không vì thì nó cũng đã xuất hiện ni lông thì cỡ lớn siêu xinh. Và trên này thì sẽ có những cái giống như là cái card của Đại Việt Kỳ Nhân, đó chính là những cái hình minh họa, nhưng mà nó không chỉ về những nhân vật lịch sử mà nó về những cái nét truyền thống của Việt Nam. Ví dụ như là cái phong bì này thì cái lì xì này thì đó là hình ảnh dệt lụa thời tự chủ họ Khúc. Và đằng sau là những cái thông tin ngắn gọn để mình có thể hiểu được cái bức tranh đằng trước này. Phong bì cũng khá là lì xì cũng khá là xinh, rất xinh luôn. Bên trong này chưa có gì hết. Tự nhiên nhìn màu sắc này muốn nhanh đến Tết quá. Và những cái màu của ba lì xì ấy, ngoài đỏ ra thì còn có rất là nhiều màu khác, ví dụ như là xanh này, cam này, hồng. Hình như là có hai loại đúng không nhỉ? Một loại là về những cái nét văn hóa của Việt Nam, dệt lụa nè, thảm trai nè. Hình như dạo này đang hot lên thảm xà cừ đó, mình cũng thích thích thảm xà cừ. Giò chả này, hát chèo, kim hoàn. Cái ngành kim hoàn định công này bây giờ nó rất là nổi luôn. Mình hôm trước cũng có được xem những cái trang sức của làng Động Bạc Định Công, thật sự là nó siêu đẹp luôn đấy mọi người ạ. Mọi người vì lý do gì mà lại không ủng hộ những cái trang sức truyền thống mà nó siêu đẹp như thế nhỉ? Họ có rất nhiều thứ, ví dụ như là châm này, vòng cổ, vòng tay. Mình không biết là liệu là đi đám cưới thì ngoài tặng bạc ra có được tặng vàng ấy, ngoài tặng vàng ra có được tặng bạc hay không, chứ nếu mà mình đi đám cưới mình cũng sẽ tặng bạc, bởi vì nó siêu đẹp luôn ấy. Nghề thêu thêu thùa may vá con vàng trong này. Đây là một kiểu này. Ở bên này là Đại Việt Kỳ Nhân, chắc là đây mới là về người. Nguyễn Du, Yết Kiêu. Mọi người có biết Yết Kiêu là một nam nhân si tình trong lịch sử, siêu nổi tiếng, được hai công chúa và một quận chúa yêu mến, tìm đủ mọi cách để gả cho, nhưng mà ông đã từ chối bởi vì đã có một người con gái khác ở trong tim. Đúng là tình chỉ đẹp khi tình còn dở dang. Trạng Nguyễn Hiền, Phạm Ngũ Lão. Người ta có một câu ví là nếu mà Phạm Ngũ Lão sinh ra ở thời nay thì chắc là tất cả những cái huy chương vàng của ASEAN ông đều ẵm hết đấy. Hồ Xuân Hương, Hồ Đặng Xuân Hương. Mình thấy là những cái bao lì xì này thì cái chắc là về Đại Việt Kỳ Nhân, hoặc là do mình còn trẻ nên là mình thích màu sắc hơn, mình thấy là nó đẹp hơn một tí. Những cái này thì cũng đẹp, nhưng mà nó một màu, nếu mà nó nhiều màu thì chắc là mình cũng sẽ thích nó đấy. Ok, xong phần lì xì. Bóc xong lì xì tự nhiên thấy Tết cũng đang đến rồi. Bây giờ đến lịch để bàn. Cực xinh. Và tất nhiên là lịch để bàn thì điều đầu tiên là phải nhúng cát thì mới có thể để được bàn. Đây, tháng 1 đây. Tháng 1. Ở đây nó sẽ giống như những cái cuốn lịch để bàn khác. Đây chính là ô lịch thì nó rất là rộng, để cho mọi người có thể nốt đấy. Nốt ở trong ô hoặc là nốt ở bên dưới. Yes. Và đây, điểm đặc biệt của bộ lịch để bàn này đó chính là 12 tháng thì sẽ tương với 12 con số rất là nổi bật trong lịch sử. Ví dụ như là tháng 1 thì sẽ là anh hùng dân tộc bậc nhất của nhà Trần Hưng Đạo. Đó. Tháng 2 liên quan đến Hai Bà Trưng. Tháng 3 là Tây Sơn Tam Kiệt, Nguyễn Nhạc, Nguyễn Lữ và Nguyễn Huệ. Phần này thì chắc là các fanpage, các thông tin giới thiệu thì cũng đã có rồi. Nó đều rất là chi tiết. Chính điều này đã làm nên những cái điều đặc biệt mà chỉ có bộ lịch để bàn mới có. Và một cuốn lịch để bàn vừa giúp cho mình có thể theo dõi được ngày tháng, vừa gọi lại cho mình nhớ về những cái trang sử hào hùng của dân tộc. Thì mình nghĩ đây là một
bộ lịch xứng đáng để bạn thêm vào giỏ hàng của mình. Nó sẽ đồng hành cùng với bạn trong suốt năm 2024 để giúp cho bạn đạt được nhiều thành công này, mọi điều như ý này. Và màu sắc thì mình thấy rất là tươi tắn, mang đến nhiều may mắn. Màu vàng nghĩ đến tiền, nghĩ đến vàng là đã thích rồi. Và không chỉ là cái khung này nó cứng cáp đâu, mà kể cả từng tờ lịch ấy nó cũng rất là cứng cáp nha, không lo là bị rách hay là như nào hết. Tóm lại là khui hàng ngày hôm nay mình rất là ưng không khí Tết, bao gồm có lịch để bàn, DC và một bộ card đại lịch nhân. Mình thực sự rất mong cái bộ này luôn. Ước gì bộ này xuất hiện sớm hơn, mình biết đến bộ này sớm hơn. Vậy là chuyên mục ăn bắt thì với K-pop game đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Và nếu mọi người có thắc mắc hay là có điều gì muốn chia sẻ với mình thì hãy comment ở phía dưới và cho chúng mình một like và một subscribe nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. K-pop game đơn giản nhưng không nhàm chán.